nằm sao chân phải lên cao thì nào hít thì vào chân thẳng chân cao lên chủ đây 1 2 3 4 5 6 thò ra chân phải lên chuốc slowly từ từ xem ha chân chạy thẳng chân chạy cột chân lên hai tay lên thì nào hít thì vào thò ra hai tay sau lưng hai tay đăng tay xoay vai tay thẳng mắt nhìn lên mông xuống đầu lên 1 xoay vai 2 3 4 5 6 từ từ cúi xuống đầu xuống tay lên cao hít thở bên thuận mông xuống từ từ chân chạy thẳng 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên thì nào hít thì vào cố lên cố lên thở ra tay chạy nằm gối phải tay phải sau nên tay phải 1 2 3 4 5 6 hai tay lên lưng thấp nó hít thở ra trên bên hai tay sang ngang lưng thấp mông xuống 1 chân phải gấp chân trái thấp 2 3 4 5 6 tay trái gấp sau nằm đùi phải tay phải lên cao mông xuống nữa tay phải lên mặt nhìn lên 1 2 cố lên chị 3 4 5 6 hai chân thẳng hai tay sang ngang để nó hít thở cho chân phải gấp tay phải xoay tay hai tay đăng tay mắt nhìn có từ từ chân phải thẳng 1 2 xoay vai đầu lên 3 4 5 6 từ từ nhé hai tay xuống hai tay gấp tới slowly từ từ tay chạy cùi tay xuống chân phải lên mặt nhìn thẳng chiều đây 1 slowly cố lên cô gấp tay trái chân phải thẳng 2 3 gấp tay 4 5 6 chân phải sau mặt nhìn thẳng mầm lên quên ngược hít thở bên thuận chiều đây 1 2 3 4 5 6 đôi chân chân chạy lên cao để nó hít thì vào chân cao lên chân thẳng 1 2 3 4 5 6 thở ra chân lên chuốc trên bên hai tay lên để nó hít thì vào thở ra hai tay sau lưng hai tay đăng tay xoay vai mắt nhìn lên dịu đây 1 2 3 4 5 6 hai tay đăng tay đầu xuống tay lên cao từ từ chân chạy gấp chân phải thẳng cổ mông xuống 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên nó hít thì vào cô lên thở ra tay phải nằm gối trái tay trái sau mắt nhìn sau 1 2 3 4 5 6 hai tay thở ra hai tay sang ngang trên bên hai 1 chân trái gấp nền tay trái 2 3 4 5 6 tay phải gấp sau nằm đùi trái từ từ bên phải đây 1 mông xuống 2 3 4 5 6 từ từ hai chân thẳng hai tay lên thấp để nó thò ra tay chạy xoay tay hai tay đăng tay có chân chạy thẳng cầm làm đuốc cặp chân chạy ok 1
hai cô lên cô, ba cố gắng xoay quay, bốn, năm, sáu, từ từ hai tay xuống bàn tay xuống chỉ slowly, từ từ gập tay phải, chân trái lên, gập tay phải bên kia, slowly, từ từ cô lên cô, mắt nhìn thẳng, look forward, one, two, three, four, chân thẳng, five, six, từ từ chân sáu, mầm lên, quay ngược, cố lên mà hít thở bên trong, one, two, three, four, five, six, từ từ mò bàn chân, chằng chân, slowly, từ từ chân thẳng, lưng thẳng, quay xuống, hít thở bên trong, one, từ từ quay xuống, two, chân thẳng, cột chân xuống, three, four, five, six, từ từ nhé, slowly, tay phải, chân trái nắm cột chân, nhìn bên trái, xoay quay xoay lưng, từ từ nhìn bên trái, one, two, three, four, five, six, tay phải xuống, để nào hít thở ra, đổi bên tay trái, chân phải nắm cột chân, từ từ xoay quay xoay lưng, nhìn bên phải, one, mắt nhìn lên, two, cô lên cô, three, four, five, six, then now hít thở ra, tay trái xuống, then slowly từ từ hai chân cặp từ từ nhảy, jump forward, mắt nhìn thẳng, cô lên cô, ok, mò gối nhé, mầm xuống, lưng thẳng chỉ, slowly từ từ hai tay chấp tay, mắt nhìn thẳng, cô lên, một, hai, lưng thẳng cô, ba, bốn, năm, sáu, hai tay nắm bật cột chết, nắm bàn chân, để nó hít tay vào, chân thẳng lưng thẳng, thở ra, hai tay gập tay, đầu xuống, chân thẳng lưng thẳng, gập tay, để nó hít tay vào, thở ra, slowly từ từ mông xuống, lưng thẳng, từ từ tiếp, để nó hít thở ra, cúi xuống, bend forward. Nào hít tay vào, thở ra, mông xuống lưng thẳng, đúng rồi tốt. Nào hít tay vào, thở ra, chân thẳng, hai tay gập tay, hai lần chú một, nào hít tay vào, lưng thẳng, mò gối mò hông, thở ra, cúi xuống, bend forward. Nào hít tay vào, lên một lần nữa, one more, từ từ cô lên, thở ra, từ từ xuống, cô lên, lần cuối nhé, last one, nào hít tay vào, dù đây, slowly, từ từ, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, thở ra, từ từ xuống, one, two, three, four, five, six, từ từ hai tay xuống, hai chân cặp, để nó hít thở ra, chân sáu, mầm lên, quay ngược, hai, ba, bốn, năm, sáu, em bé thôi, relax, hít thở bình thường, mông xuống, em bé, one, two, three, four, five, six, đầu lên, hai tay lên, từ nào hít tay vào, thở ra, hai tay xuống, chân thẳng, lật chân lật tay, relax, thả lưng cô.
Ok, từ lật chân lật tới, chụp chân hai chân thẳng lưng thẳng, hai tay lên từ nó khi tay vào thò ra đầu xuống, đầu chop chân, chân thẳng lưng thẳng. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên, để nó khi thò ra hai tay xuống, chân phải cập trên bên trái. Slowly chân chạy thẳng, tay chạy lên cao, để nó wow, tay chạy nằm gót trên, tay phải xuống, mất lên sáu chiều đây. Hít thở bình thường. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên, để nó hít thở ra tay xuống, chân phải thấp, đổi bên slowly từ từ chân chạy cấp, tay phải lên cao, để nó hít từ vào từ từ tay nằm gót chân, lưng thấp, tay chạy sau lưng, mắt lên sau. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên, mặt lên thấp, để nó hít thở cho hai tay xuống, từ từ cặp chân, lưng thẳng chụp chân cổ, để nó hít thì vào hai tay lên, thở ra slowly từ từ chân cao lên, hai tay thẳng. One, cố lên, two, three, four, five, six. Từ từ chân trên, hai tay chắp tay, lưng thẳng. One, two, three, four, five, six. Nằm xuống, chụp chân, chân thẳng, nằm xuống. Rồi đấy. Hôm nay thì ok. Ok, chân thẳng. Từ từ hai tay sang ngắn, slowly từ từ chân phải lên cao, để nó hít thì vào, tay chạy lên nằm bên chân, đầu lên slowly từ từ chiều đây. One, two, đầu lên cổ. Three, four, five, six. Thở cho từ từ xuống. Đôi chân, chân chạy lên, để nó hít thì vào, tay phải nằm bên chân, đầu lên, tay thẳng, chân thẳng. One, two, three, four, five, six. Thở ra từ từ xuống. Một lần nữa, chân phải lên, để nó hít thì vào. Ok, tay phải lên, tay phải nằm bên chân, tay phải. Chân phải bên phải, chiều đây hai chân thẳng. One, two, three, four, five, six. Chân phải lên cao, tay chạy nằm bên chân, chân phải bên trái, slowly từ từ sang trái, hai chân thẳng cổ, nên bên phải. One, two, three, four, five, six. Thì nó hít thở cho xuống, chân thẳng. Đổi chân nhé, slowly chân chạy lên, tay chạy lên, tay chạy nằm bên chân, để nó hít thở ra sang trái, hai chân thẳng dìu đây. One, two, cố lên. Three, four, five, six. Thì nó hít thì vào, tay phải nằm bên chân, thở ra từ từ chân trái bên phải, nhìn bên trái. One, two, three, four, five, six. Thì nó hít thở ra xuống, chân thẳng lật chân. Từ từ hai chân cấp, hai tay sang ngắn, lưng thẳng mầm lên, để nó hít thì vào, lên mầm lên cao. Thở ra mầm xuống. Từ từ tiếp, để nó hít thì vào, lên mầm lên.
thở ra mầm xuống. Hai lần two một nào hít thì vào mầm lên cao, thở ra xuống. Một lần nữa nào hít thì vào cố lên mầm lên cao, thở ra xuống. Lần cuối nữa last one nào hít thì vào mầm lên. Từ từ hai tay gấp tay bên xe, từ từ cố lên slowly, từ từ tay thẳng mầm lên đầu lên. One, two, three, cố lên. Four, tay thẳng mặt lên xuống. Five, six, thở ra từ từ xuống. Ôm gối, ôm chân. Then nó hít thì vào đầu lên, đầu chóp chân. One, two, three, four, five, six. Thở ra đầu xuống hai tay sang án, chân sang phải, nên bên trái. One, two, three, four, five, six. Then nó hít thở ra đổi bên. One, two, three, four, five, six. Then nó hít thở ra từ từ xuống chân thẳng, lật chân lật tới, relax, thả lỏng.